Rồi, thân mời mình ghé giao lưu tham khảo một cây bằng lăng hoa tím lá nhỏ. Cây này đã sống khỏe rồi nha, dáng phong thiên nhiên. Cây này có mã số là 146, có tổng số đo hành gốc là 24, chiều cao là 54, đang nằm bầu đất nuôi là 30. Cây này nhà vườn xin giao lưu nhanh luôn là 300k bao ship bằng lăng hoa tím lá nhỏ. Cây này đã sống khỏe rồi, dáng phong thiên nhiên. Bằng lăng hoa tím lá nhỏ. Nhà mình dế ủng hộ nhà vườn luôn nha. Cái này có mã số là 146. Nhà vườn xin giao lưu nhanh luôn là 300k bao ship bằng lăng hoa tím lá nhỏ. Kè đã sống khỏe rồi. Rồi nhà vườn xin qua cái này luôn.